chào các bạn và chào mừng các bạn đã trở lại với Việt Guns Lovers, câu lạc bộ những người Việt yêu súng. Mình là MC Gấu Trúc và đây là Dưa hấu. Hôm nay chúng tôi đang đứng gần những cái tủ đựng súng, những cái két sắt chẳng hạn, là những cái tủ rất là thông dụng để chúng ta dùng súng và giữ súng. Thì ở những tiểu bang khác chúng ta cần có những cái tủ súng để giấu súng, giữ súng, nhưng mà người Texas của Gấu đây thì chúng ta có quyền cầm súng. Tất cả những nơi nào gọi là nhà, như là xe nè, lều cắm trại nè, hoặc là cái nhà của chúng ta có thể để bất cứ nơi nào trong những nơi đó. Và nếu mà chúng ta không có bằng nhá, chỉ cần một cái giống như chứng minh nhân dân, mình đã có thể mua được súng và có thể giữ được súng ở những nơi đó rồi. Nhưng mà nếu mà chúng ta muốn cầm ra đường đó thì chúng ta thi lấy bằng của Texas thì không đến nỗi quá khó như những tiểu bang khác. Mình có thể có bằng và cầm bằng, và mình có thể cầm súng như một người cảnh sát vậy, tương đương với cảnh sát, mình gài đi phơi phới chẳng cần phải sợ gì hết. Nhưng mà đó là tiểu bang Texas thôi, còn những cái tiểu bang khác thì chúng ta có những cái luật lệ riêng. Ở Texas thì chúng ta có những cái quyền luật lệ đó để bảo vệ mình, để tự vệ, để phòng thân, để giúp đỡ người khác, chẳng hạn bảo vệ những người thân yêu của mình và những vật dụng của mình. Nhưng mà những tiểu bang khác như chị Dưa Hấu từ Minnesota tới thì chị sẽ giới thiệu sơ với các bạn về luật ở Minnesota. Mời chị. Nhắc đến Minnesota thì cũng khá thú vị về tiểu bang này, bởi vì một năm có 12 tháng thì chúng em chỉ có 7 tháng tuyết thôi, cũng không có bao nhiêu cả. Chứ ở đâu thì cũng quen, đi đâu thì cũng nhìn ở ngoài đường nó cứ trắng, trời tuyết nhiều, trắng này, mặc đồ trắng nữa là không nhìn thấy gì cả. Nói chung là cũng không đến nỗi, chỉ có 7 tháng thôi mà. Đó là một vài điều thú vị về Minnesota. Và nhắc đến súng thì cũng có những cái thú vị riêng về cái luật súng. Chẳng hạn như ở Minnesota thì chúng tôi cũng có quyền được sở hữu súng, nhưng bởi vì họ nghĩ đến cái tính nhân văn hoặc là cái cơ hội để mà bảo vệ con người, trong đó có những cả tội phạm khi mà họ có ý định vào nhà của chúng ta để mà gây hại chúng ta hoặc là cướp bóc, thì khi mà họ vào nhà chúng ta thì nếu trong cái gia đình đó có sử dụng súng hoặc là sở hữu súng thì họ phải giấu súng vào cái két sắt để một nơi, và cái chìa khóa của cái két sắt đó họ phải để một cái nơi khác. Bởi vì nếu như mà cái người đó vào nhà của chúng ta chẳng hạn thì chúng ta phải đi lấy chìa khóa, rồi chúng ta phải mở két sắt ra, thì trong cái khoảng thời gian đó cứ lạch cạch thì cái người đó có thể nghe được mà biết để mà có thể chạy đi, thì là một cái cơ hội để cho người ta sống sót chẳng hạn. Cũng là một cái cách để bảo vệ cho con người. Tuy là có những cái hạn chế nhất định, không có thoải mái như là cái bên em Texas này thì ui dồi, tòng ten là cầm súng như kiểu cảnh sát vậy đó. Em mới thích ra đường là cứ cầm súng rồi, mà chỉ cần lấy bằng thôi, đúng không em? Thì cũng dễ. Chỉ cần có một cái chứng minh nhân dân thì mình đã mua được súng rồi, còn toàn ten là mình phải có cái bằng. Còn bên chị có cần bằng hay không? Cũng phải cần bằng để mà sở hữu súng, nhưng mà nếu mà chúng tôi phải mang súng ra đường thì ví dụ chúng tôi phải để vào trong cái xe ô tô của mình thì đương nhiên là súng để đằng trước và cái băng đạn phải để một cái nơi khác, ví dụ như là để trong cốp xe chẳng hạn. Như thế là phải có bằng. Đúng rồi, phải có bằng thì mới Khó gì. chứ còn thật ra là cũng hạn chế lắm á, chứ nghĩ rằng mà cần phải dùng súng bò ra cái cốp xe để mà lấy cái băng đạn xong rồi lắp vào cái đạn. Tại vì em nghĩ đa phần khi mà mình dùng súng thì mình đang ở trong xe, tức là có một thằng ở ngoài cửa sổ nó chỉ vào đầu rồi. Đấy. Và nếu mà mình không có băng đạn thì sao bắn? Thì một số bạn nói trong cái Vegan Lovers comment đó là Mỹ thật ra là thoải mái quá, mọi người thích là mua súng. Cái đâu có như là một số những cái quốc gia là bạn không thể mua được, nhưng mà mỗi một cái tiểu bang nó như là một cái đất nước nhỏ ở trong nước Mỹ vậy. Thì vì mỗi một tiểu bang nó có một cái luật để mà mua súng khác nhau, sử dụng súng khác nhau, cho nên là cũng không dễ như các bạn nghĩ đâu nhá. Như là tiểu bang Minnesota thì Dưa Hấu đã nói về cái gọi là hạn chế của nó rồi. Còn cái bên bạn Texas này thì nói chung là dễ hơn rất là nhiều, và cái quyền sử dụng súng dành cho một con người nó cái quyền hạn của con người nó cảm giác như là có thể tự bảo vệ mình một cách cao hơn trước khi mà chờ về cảnh sát đến để mà cứu mình chẳng hạn, thì nó có phải dễ dàng hơn đúng không? Thì nói chung là em rất tự hào là một người Texas, tại vì nếu mà mình đã có khả năng, có đủ độ tuổi để mua súng thì mình đã có những cái suy nghĩ chín chắn rồi. Thì mình dùng làm hại người ta đâu cần phải dùng tới súng, mình cứ dùng bất cứ thế nào. Súng là dùng để tự vệ, là điều thiết yếu, cũng để săn bắn vậy. Nếu mà khó khăn quá thì những cái cuộc vui, những cái cuộc săn bắn vui chơi của mình nó bị hạn chế lại. Rồi
em thấy cảm giác như con người càng ngày càng loạn rồi. Nếu mà mình tìm được đến cái chìa khóa để mở két sắt là em nghĩ chắc em chết tại cửa két sắt rồi. Chứ làm sao mà tìm ra cho kịp, em không nhớ em ăn cái gì ngày hôm nay mà thì làm sao mà nhớ cái chìa khóa để ở đâu, nhất là trong những lúc mình đang hoảng loạn. Đúng rồi. Mình đang nằm ngủ ngon mà nghe cái rầm một cái cửa sổ mình nó bật ra thì hết hồn hết vía, không còn biết ở đâu mà tìm, đúng không chị? Nhưng mà em nghĩ là tại bên nó lạnh phải không? Thì Thực ra lạnh quá. Ui, để mà nghĩ đến đi vào nhà người khác ăn trộm thì không hết hơi. Tôi nghĩ lái xe xung quanh toàn là tuyết. Rồi, không phải đồi núi lắm nhưng mà tuyết nhiều quá. Một năm chỉ có 7 tháng tuyết thôi chứ mấy. Cho nên là cái gọi là nghĩ đến để mà đi gây hại người khác nó cũng hạn chế nhiều. Dầu nghĩ là như thế. Cho nên là lý do tại sao họ phải có những cái quyền hạn nó hạn chế một tí. Chứ còn nếu mà thoải mái qua bên Texas thì thời tiết nó ưu đãi hơn, thì mọi người có thể đi săn bắn rồi đi sử dụng súng những cái ví dụ như là thú vui gọi là tiêu khiển, đúng không ạ? Thì nó dễ dàng hơn. Minnesota lạnh quá. Đấy. Texas mình là được một cái là địa lợi rất là tốt, những cái mùa màng nó cũng rất là tốt cho những cái công việc outdoor là ngoài trời săn bắn như vậy. Thế các bạn thấy không, Mỹ không phải chỗ nào cũng dễ, không phải tiểu bang nào cũng dễ. Cái quyền của mình nó nằm ở nơi mà mình ở, và trong cái sự bảo vệ của đất nước nữa, chứ không phải là mình muốn làm gì mình làm. Mình có sự tự do trong cái khuôn khổ của riêng mình. Các bạn nhớ nhé, không phải ở đâu cũng dễ, không phải thích là chĩa súng bắn người ta đâu. Đó, bởi vậy nếu mà em thích giết người, em cầm dao ra em lụi cái cũng được. Đó, quý vị thấy không? Đó, bây giờ đó là hết cái phần này rồi, để chúng tôi chia sẻ về một tí về luật lệ và chúng tôi sẽ dẫn các bạn đến cái video két sắt tiếp theo. Nhưng mà tới đây là hết cho cái chương trình đối ẩm của hai chị em. Thảo luận. Xin mời các bạn nhớ coi thêm những cái video tiếp nhé, và nhớ like và subscribe Việt Guns Lover để có được những cái video tiếp theo nhé. Xin chào, Bye.